Hey, xin chào! Hôm nay mình muốn nói về một cái suy nghĩ khá là phổ biến trong xã hội hiện nay, và đó là quan niệm học vì điểm. Nhiều người coi là việc học không phải là một cái quá trình để rèn luyện bản thân, để đúc kết cho mình được những cái kiến thức về cuộc sống xung quanh. Mà thực chất việc học cũng chỉ là một cái công cụ để bạn đạt được cái điểm cuối kỳ thôi. Đối với mình thì mình cảm thấy đây là một suy nghĩ khá là lệch lạc, tiêu cực và sai lầm. Và về vấn đề này thì mình có 3 điều muốn nói. Thứ nhất, khi bạn học vì điểm, mình cảm thấy là bạn đang kìm hãm sự phát triển của bản thân trên nhiều phương diện. Bạn quan tâm đến cái việc đạt được con điểm cuối kỳ, nhưng mà bạn lại không quan tâm đến cái quá trình hình thành một cái nền tảng kiến thức vững chắc. Lấy ví dụ môn tiếng Anh đi, bạn có thể được 9 phẩy, 10 phẩy, điểm IELTS, điểm TOEFL, điểm TOEIC của bạn cao ngất ngây. Nhưng đến cái lúc mà thực sự đặt bạn vào một cái tình huống để bạn sử dụng tiếng Anh để giao tiếp với người bản địa thì bạn có làm thế một cách tự tin được không? Mình đã chứng kiến rất nhiều người không làm thế được. Vì sao? Vì bạn học vì điểm, bạn học để đạt được những con số vào cuối kỳ này, nhưng mà thực chất những cái con số này nó có phản ánh được trình độ của bạn trong cái lĩnh vực này không? Mình thấy chỉ một phần nào thôi. Đây chính là tác hại của việc học vì điểm, và những lò luyện thi họ đã phần nào đào sâu, đục khoét và khai thác được những cái suy nghĩ này của một số bạn. Họ luyện cho bạn để vào phòng thi để đạt được những cái điểm bạn mong muốn, mà thực chất là bạn học được bao nhiêu và bạn phát triển bản thân trên những phương diện nào. Ngoài ra, khi bạn học vì điểm, bạn kìm hãm sự phát triển của bản thân, đặc biệt là khi bạn phải chọn những cái môn học cho tương lai. Vì sao? Vì thường bạn sẽ có xu hướng chọn những cái môn mà là sở trường của bạn, là lĩnh vực mà bạn cảm thấy an toàn và dễ đạt được điểm cao. Thật ra thì chúng ta thường có xu hướng tránh mạo hiểm nên cũng không có vấn đề gì mấy trong cái điều này cả. Nhưng thật đáng tiếc khi mà bạn chọn những cái môn mà thực sự bạn không thích học lắm, mà bạn chỉ chọn vì đây là lối thoát dễ để đạt điểm cao. Mình tin chắc là nếu như bạn có lòng đam mê, lòng say mê trong một cái lĩnh vực nào đấy thì điểm bạn tự thế mà bay lên thôi, không cần bạn phải kéo lên. Mình muốn lấy ví dụ cá nhân là năm ngoái mình tốt nghiệp với bằng cử nhân, ngành chính trị và quan hệ quốc tế. Và thực sự là mình học được rất nhiều và mình cảm thấy rất thích thú khi học cái ngành này. Nhưng đến cái lúc mà phải chọn ngành trong bằng thạc sĩ thì mình lại chọn một cái ngành không liên quan đến chính trị là mấy, và đó là kinh doanh quốc tế. Đơn giản thì trong 3 năm học quan hệ quốc tế, nhiều lúc cái cuộc thảo luận nó xoáy vào cái vấn đề kinh tế, tài chính thì mình cũng không tham gia được là mấy. Và vì thế mình đã quyết định thử sức trong một cái lĩnh vực mới, một cái lĩnh vực mà mình cảm thấy càng ngày càng quan trọng trong cuộc sống. Và mình cũng suy nghĩ đơn giản thôi, mình cảm thấy là cái việc đúc kết những kiến thức và nâng cao tầm hiểu biết trong cuộc sống thì nó quan trọng hơn điểm số. Và chính vì cái suy nghĩ này nên mình cảm thấy là điểm số mình hiện giờ khá là ok, thậm chí là còn cao hơn cái thời mà học bằng cử nhân cơ. Mình cảm thấy là cái suy nghĩ học vì điểm nó rất là tiêu cực. Và một khi bạn chuyển sang cái suy nghĩ học vì học thì lúc đấy thì cái quá trình học mình cảm thấy rất là dễ tiếp thu, cũng như là rất là xứng đáng công sức mình bỏ ra. Thứ hai là mình cũng không chỉ đang nói đến các bạn học sinh, sinh viên, những bạn mà đang thi những cái bằng cấp, những cái chứng chỉ, mà mình cũng nói đến các bậc phụ huynh, những thầy cô giáo, và rộng hơn nữa là toàn thể xã hội và cái hệ thống giáo dục của chúng ta hiện nay. Bạn nghĩ thì cũng khó lắm chứ, lúc nào đi học về thì phụ huynh bạn cũng hỏi là hôm nay được bao nhiêu điểm, các bạn khác được điểm như thế nào, thay vì những câu như là hôm nay con học được những gì và con cảm thấy là thú vị không. Hai cái dạng câu hỏi hoàn toàn khác nhau đúng không? Những ai mà hỏi cái dạng đầu tiên thì thường sẽ cho con em cảm thấy là điểm số là mục tiêu cuối cùng phải đạt được, thay vì cái bản chất của việc học, đó chính là cái quá trình học và hôm nay học được những cái gì. Nhìn tổng thể thì các bạn có thể thấy đấy, không phải là chỉ mỗi các bạn học sinh, sinh viên, mà gần như là tất cả các chúng ta đang đóng góp để xây dựng một cái nền văn hóa coi trọng học vì điểm. Trước khi bạn nói là ôi nước ngoài cũng coi trọng điểm như sao, thì mình đồng ý. Điểm số phần nào phản ánh được cái quá trình học hành của mình một cách khách quan nhất. Quan trọng ở đây là mục tiêu chính của bạn là gì khi học, và cái độ lệ thuộc của bạn vào điểm số. Ở nước ngoài, khi bạn nộp đơn xin việc cho những cái tập đoàn đa quốc gia lớn thì họ không yêu cầu bạn phải có điểm cao ngất ngây đâu. Điểm của bạn chỉ cần đạt qua một cái tiêu chuẩn nhất định thì họ sẽ nhìn vào những cái yếu tố khác để đánh giá bạn. Ví dụ như là hoạt động ngoại khóa, những cái trải nghiệm khác của bạn và những cái kinh nghiệm làm việc khác của bạn. Thứ ba, cho đến bây giờ thì một số bạn khi xem vlog đến đây thì sẽ cảm thấy là giờ mình phải làm sao, mình phải làm gì. Thì đối với những trường hợp này mình cũng không có một câu trả lời nhất định. Văn hóa xã hội thì cũng chả thay đổi sau một đêm được. Và mình biết là mỗi người mỗi hoàn cảnh, tùy người thì sẽ chịu những cái tác động bên ngoài và những yếu tố ảnh hưởng khác nhau. Có thể trường bạn không có nhiều bộ môn để bạn lựa chọn. Có thể xã hội bạn sống trong không coi trọng những cái ngành mà bạn thích. Có thể là bố mẹ bạn muốn bạn theo một cái ngành nhất định tại vì họ là người đóng tiền học. Mình chỉ có thể nói ở đây là cùng với những cái ràng buộc hiện tại của bạn thì bạn nên tạo cho mình những cái cơ hội riêng. Nếu như bạn may mắn được chọn những cái lối đi riêng của mình thì mình thực sự khuyên bạn nên học vì học, chứ đừng học vì điểm. Và nếu như bạn không may mắn cho lắm thì mình thực sự khuyên bạn nên tham gia những cái lớp ngoại khóa, hoặc tự túc lên mạng để tìm hiểu những cái lĩnh vực, những cái bộ môn mà bạn đam mê. Quan điểm của mình đơn giản thôi. Nếu như mình không giỏi về một cái lĩnh vực nào đấy, hãy chịu khó, tìm tòi, học hỏi để biến một cái điểm yếu của mình thành một lợi thế. Thế giới nó rộng lắm, có nhiều bộ môn, có nhiều lĩnh vực để bạn học hỏi và theo đuổi. Cho nên đừng bó buộc bản thân vào một cái bộ môn nào đấy mà bạn nghĩ là sẽ giúp bạn đạt được điểm cao. Và khi bạn chọn một cái môn mà bạn đam mê và bạn thích, và bạn học vì học thì mình cá chắc với bạn điểm bạn kiểu gì đi nữa cũng cao.
Nên nhớ nhá, học vì học, chứ đừng học vì điểm. Vậy thôi, nếu như bạn có bất kỳ suy nghĩ gì về cái chủ đề này thì hãy comment dưới đây và chúng ta cùng thảo luận. Haters gonna hate, likers gonna like, share and subscribe. Còn bây giờ thì bye bye. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe.